Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Vì một cây dù, tôi phát hiện bạn trai ngoại tình. Hắn nhất quyết không thừa nhận, còn mắng tôi. Ngần này tuổi rồi, đừng có làm quá nữa. Tôi dứt khoát chia tay, thu dọn đồ đạc quay về quê. Không còn cách nào khác, đúng như lời hắn nói, tôi đã già rồi, phải nhanh chóng tìm một bến bờ mới. Mấy tháng sau, Kỳ Cảnh Xuyên hối hận, tới tìm tôi cầu xin quay lại. Tôi chỉ tay sang bên cạnh, thản nhiên nói, đừng gọi linh tinh, chồng tôi sẽ ghen đấy. Khi Kỳ Cảnh Xuyên làm xong việc về đến nhà, đã là 11 giờ đêm. Vừa mở cửa vào, thấy tôi ngồi bên bàn ăn đầy ắp món ngon, sắc mặt hắn lập tức xa sầm. "Trần Tuế, em cả ngày rảnh rỗi không có việc gì làm à? Anh đã nói là phải tăng ca rồi mà, em cứ phải bày mấy thứ này ra cho bằng được đúng không? Ông đây không thích uống canh, không thích ăn gạo lứt, thậm chí mẹ nó chứ, ông đây chẳng muốn nhìn thấy cô ngồi ở cái bàn ăn này, cô có thể bớt phiền được không?" Ngón tay hắn chỉ thẳng vào sợi dây chỉ đỏ buộc nơi cổ tay tôi. Hắn càng nói càng giận, còn tôi thì gần như chẳng có phản ứng gì, thậm chí không buồn khóc. Tôi chỉ bình tĩnh nhìn hắn. "Kỳ Cảnh Xuyên, chúng ta chia tay đi." Tôi nghĩ giọng mình lúc đó rất chân thành, bởi vì tôi đã muốn chia tay từ rất lâu rồi. Tôi và hắn quấn lấy nhau từ thời cấp 3, quen nhau 8 năm, yêu nhau 5 năm, ràng buộc quá sâu, chỉ riêng việc cắt đứt quá khứ đã khiến tôi mệt mỏi rã rời. Tôi chỉ thiếu một cái cớ để chấm dứt mọi thứ. Và hôm nay, Kỳ Cảnh Xuyên đã trao cho tôi điều đó. Lúc tan ca, trời lại mưa to. Sáng nay tôi lấy xe đi làm, khả năng cao Kỳ Cảnh Xuyên phải đi bộ trong mưa. Mấy hôm trước, vì một chuyện còn con mà hắn giận dỗi với tôi. Tôi mệt mỏi, cũng lo lắng, nên quyết định nhân dịp này đi làm lành. Tôi lái xe đến dưới tòa công ty hắn thì mưa càng lớn. Gọi điện, hắn không bắt máy. Trong lúc chờ đợi, tôi nhìn sang phía bên kia đường. Một bà lão tóc bạc đang co ro trong góc tường bán đồ thủ công, một cặp đôi trẻ đang cúi người lựa chọn. Cô gái thử một lúc, cuối cùng chọn một cặp dây đỏ, đeo một sợi lên tay chàng trai, còn anh ta móc điện thoại ra trả tiền. Đèn xanh đèn đỏ nhấp nháy, hai người vội vã qua đường. Khoảnh khắc chiếc ô được nâng lên, tôi nhìn thấy gương mặt quen thuộc của Kỳ Cảnh Xuyên. Tim tôi co rút, như có ai bóp nát trái tim tôi, rồi lại như có người dùng kéo cắt đứt sợi dây đang thắt quanh ngực. Tôi hít vào một hơi, lồng ngực như bị khoét rỗng. Trong tiếng ù tai, tôi thấy hắn nghiêng ô về phía cô gái kia. Mưa như sợi chỉ xối lên vai áo vest của hắn, nhưng hắn chẳng màng. Mắt chỉ nhìn người bên cạnh, dịu dàng đến mức muốn khiến người ta tin vào tình yêu. Hồi trước, tôi cũng từng có những khoảnh khắc như vậy. Nhưng khi ấy, Kỳ Cảnh Xuyên đi đằng trước, tôi thì ướt như chuột lột lẽo đẽo theo sau. Về đến nhà, tôi trách yêu hắn sao không đợi tôi. Hắn nói sao nhỉ? À, Trần Tuế, lớn ngần này tuổi rồi, đừng có xến xúa. Nghĩ đến đây, Kỳ Cảnh Xuyên vẫn còn đang nổi giận. Hắn đập đổ cả bàn đồ ăn. Tôi kéo vali để sẵn ở cửa, chuẩn bị đi. Hắn gằn giọng, "Trần Tuế, cô nghĩ kỹ chưa? Cô mà bước ra khỏi cửa, đừng hòng quay lại." Tôi không quay đầu lại. Sẽ không quay về nữa. Kỳ Cảnh Xuyên, không bao giờ gặp lại. Tôi đi tàu cao tốc lên thành phố, rồi chuyển sang xe buýt về quê. Tới khi gõ cửa nhà, đã là 8 giờ tối. Mẹ nhìn tôi một thân một mình xách vali vào cửa, dường như đã đoán được phần nào. Đợi tôi tắm rửa xong, bà ngồi bên giường nhìn tôi. Mẹ hỏi thật, "Tuế Tuế, con với Cảnh Xuyên cãi nhau à? Bọn con chia tay rồi. Có phải vì hoàn cảnh nhà mình không?" Tôi nhìn dáng vẻ rụt rè của mẹ, sống mũi bỗng cay xè. Từ nhỏ, ba tôi đã qua đời vì tai nạn. Một mình mẹ làm thuê làm mướn, chắt chiu từng đồng cho tôi học đại học. Còn nhà Kỳ Cảnh Xuyên thì khác, họ làm nghề buôn hải sản, mỗi năm doanh thu gần cả 100 vạn. Từ sau khi yêu nhau, hắn vẫn luôn chần chừ không đưa tôi về ra mắt. Một trong những lý do lớn nhất là mẹ hắn cho rằng tôi xuất thân thấp kém, không xứng với con trai bà ta. Khi ấy, Kỳ Cảnh Xuyên vì tôi mà cãi nhau kịch liệt với người nhà. Mẹ hắn bất đắc dĩ, lâu dần cũng chẳng nói gì nữa. Nhưng ánh mắt bà nhìn tôi, lúc nào cũng lạnh nhạt hờ hững, như thể nhìn thấu tất cả. Có lẽ vì từng trải, bà ấy sớm đã nhìn rõ mối quan hệ này không thể bền lâu. Tôi nói với mẹ, môn đăng hộ đối đôi khi cũng không phải chuyện xấu. Những năm yêu nhau, Kỳ Cảnh Xuyên đã thật lòng đối tốt với tôi. Con người phải biết nhìn về phía trước thì mới sống tiếp được. Nói thì nói vậy, nhưng nỗi đau trong lòng vẫn còn nguyên đó. Sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi thấy mẹ vừa hấp bánh bao vừa âm thầm rơi nước mắt. Bà thật sự đã già rồi, vì cho tôi học hành đến nơi đến chốn, bà đã khổ quá nhiều. Bây giờ sống lưng đã hơi còng, tóc mai cũng lấm tấm bạc. Tôi kìm nén vị đắng nơi cổ họng, tiện miệng kiếm cớ nói chuyện, "Mẹ vẫn còn làm cho ông chủ cố à?" Mẹ vội vàng lau nước mắt, chỉ giúp nhổ cỏ, gói quýt linh tinh thôi. Ông chủ cố tốt tính, không cho mẹ làm việc nặng." Tôi khẽ một tiếng, "Con rảnh mà, để con phụ mẹ một tay, được chứ?" Cơm nước xong, tôi thay áo thun và quần thể thao, cùng mẹ đạp xe tới vườn quýt. Huyện tôi khí hậu tốt, trồng cam quýt rất hợp. Từ đầu năm ngoái, có người thuê một mảnh đất lớn để trồng cây. Đến mùa xuân năm nay, đồi núi phủ một màu xanh mướt, đẹp không sao tả nổi. Tôi vừa theo mẹ vào vườn, đã bị một đám dì làm thuê vây quanh. "Ồ, chị Lý, đây là con gái chị à? Năm nay bao nhiêu tuổi rồi?"
Xinh quá trời ơi, trắng trẻo dễ thương ghê, đang làm việc ở đâu đó con. Các dì mỗi người một câu ríu rít không ngừng, náo nhiệt đến mức tôi, một đứa đã quen sống một mình, chẳng biết phải ứng phó ra sao. Mẹ lần lượt trả lời từng người, rồi kéo tôi sang một bên, đừng để bụng, mấy dì ấy tính thế đấy, chẳng có ý xấu đâu. Dạ, con biết. Con ngồi đây nghỉ đi, chờ mẹ làm xong việc rồi quay lại đón. Mẹ dúi cho tôi một phần cơm trưa và mấy quả táo, còn lôi từ yên xe ra một cái ghế nhỏ. Cả buổi chăm sóc tôi chẳng khác gì trẻ con. Sắp xếp xong xuôi, mẹ đi nhổ cỏ. Tôi nào chịu ngồi yên, vừa lấy cái liềm định đi phụ giúp. Bỗng có một giọng nam vang lên sau lưng, cô là ai? Tôi quay lại, thấy một người đàn ông tóc dài, râu ria xồm xoàm, người ướt sũng, lập tức thấy hơi sợ. Hắn thấy tôi hoảng, bèn lên tiếng giải thích, tôi họ Cố, tên là Cố Thanh, là chủ vườn quýt này. Cô là ai? Tôi tên là Trần Tuế, con gái chị Trần ạ. Nghe vậy, Cố Thanh liếc mắt nhìn mẹ tôi một cái. À, cô chính là cô con gái học giỏi của chị Trần phải không? Sao lại tới đây? Tôi chỉ muốn giúp mẹ làm chút việc thôi. Bộ dạng lôi thôi của anh ta khiến tôi nhìn không rõ mặt, chỉ có đôi mắt là đen láy, sâu thẳm, nhìn vào khiến tim đập loạn. Tôi vô thức lùi lại 2 bước. Cố Thanh bật cười, không hỏi gì thêm, cầm cuốc đi về phía căn nhà nhỏ bên cạnh. Đến trưa ăn cơm, các dì lại vây lấy tôi hỏi tới tấp, hết hỏi có bạn trai chưa, lại hỏi thích kiểu đàn ông nào. Tôi không đỡ nổi, đành nhăn nhó trốn ra sau lưng mẹ, vừa quay đầu thì bắt gặp ánh mắt của Cố Thanh, nửa như cười nửa như không, đang nhìn mình. Tôi xấu hổ quá hóa giận, trừng mắt lườm lại. Không trị nổi mấy người kia, chẳng lẽ tôi không trị nổi anh? Cố Thanh bật cười không thành tiếng, lắc đầu đi ra ngoài. Tôi núp sau lưng mẹ, nghe các dì bắt đầu tám chuyện về ông chủ Cố. Nghe nói anh ta tới thị trấn nhỏ này từ mùa xuân năm ngoái. Một nơi chim không thèm đậu như thế này, đột nhiên có người mang theo cả trăm vạn tới khởi nghiệp, tất nhiên khiến dân tình dần dần chú ý. Chính quyền địa phương cũng dốc hết sức giữ người, cuối cùng vườn quýt cũng mọc lên, giúp biết bao nông dân có công ăn việc làm. Có tiền lương thì tất nhiên cũng có chuyện để bàn. Mọi người thi nhau đoán về thân thế của Cố Thanh. Có người bảo anh ta ngoài 40, sống cô đơn không ai nương tựa, vì không tìm được vợ nên mới tới nơi hẻo lánh này vừa làm ăn vừa kiếm vợ. Cũng có người bảo anh ta xấu đến mức dọa người, không dám cạo râu sợ thiên hạ khiếp vía. Hồi nọ có người gặp lúc anh cạo nửa mặt giữa trời mưa, thiếu điều sợ ngất. Lại có người nói, anh từng có người thương, nhưng người đó mất sớm, vì quá đau buồn nên mới tới chốn thâm sơn cùng cốc này, thủ tiết thay người yêu. Tin đồn nhiều vô kể, càng lúc càng hoang đường. Nhưng có một điểm mà ai cũng công nhận, anh là một ông chủ tốt, đối xử tử tế với công nhân. Chiều hôm đó, ông chủ tốt Cố Thanh lập tức chứng minh danh hiệu của mình, anh cho toàn bộ công nhân nghỉ làm, còn phát mỗi người 100 đồng, nói là phúc lợi theo tiết khí. Tôi nhìn tờ tiền đỏ rực trong tay, sửng sốt, Cố tổng, em cũng có à? Ừ, gặp lần đầu, phải có quà ra mắt chứ, nhóc con. Mẹ dắt tôi về trong tâm trạng vô cùng hớn hở, tối còn làm thêm món tai heo trộn cho tôi. Ăn xong, tôi nằm dài trên giường lướt điện thoại. Cả ngày bận rộn không có thời gian nghĩ ngợi linh tinh, đến lúc mở mạng xã hội ra thì thấy Kỳ Cảnh Xuyên đăng tin công khai. Hắn ôm lấy cô gái kia, chụp ảnh trước gương, caption, yêu em cả đời. Nhiều bạn chung chưa biết chuyện chúng tôi chia tay bắt đầu nhắn hỏi tôi có chuyện gì. Nghĩ một lát, tôi dứt khoát đăng một dòng, đã chia tay, chẳng còn liên quan. Rồi tắt điện thoại, chùm chăn ngủ một mạch. Không biết có phải vì làm việc mệt quá không, mà đêm đó tôi ngủ một giấc cực kỳ ngon, đến sáng bị tiếng ếch kêu đánh thức vẫn còn mơ màng. Hôm sau, mẹ bảo ông chủ Cố nói tôi có thể tiếp tục đến phụ giúp. Tôi cùng mẹ đến vườn thì thấy một nhóm dì đang nhổ cỏ, phun thuốc, Cố Thanh không có mặt. Các dì nói chuyện cũng chẳng e dè gì, chẳng mấy chốc đã từ chuyện nhà họ Trương đẻ được 12 con heo con, nhảy sang chủ đề chồng ai khỏe hơn trong chuyện ấy. Tôi nghe mà đỏ hết mặt, vội chào mẹ rồi cầm liềm trốn ra một góc làm việc. Đang cắm đầu cắt cỏ thì điện thoại reo, là Kỳ Cảnh Xuyên. Trần Tuế, anh không tìm thấy hộ chiếu, em biết nó ở đâu không? Lúc còn yêu, trong nhà mọi thứ đều do tôi sắp xếp, hắn không tìm được cũng phải thôi. Giờ chia tay rồi, tôi chẳng rảnh mà lo cho hắn nữa, tiện tay tắt máy. Hắn gọi lại lần nữa, sao em dám tắt máy của anh? Tại sao tôi không dám? Kỳ Cảnh Xuyên, chúng ta đã chia tay rồi. Những thứ đó anh tự tìm đi được không? Tôi mẹ nó là bạn gái cũ của anh, chứ không phải mẹ anh. Anh thất lạc cái gì liên quan quái gì đến tôi? Mấy gì vừa dạy hư tôi ít nhiều, nên lúc này tôi quát ra cũng chân chu hẳn. Kỳ Cảnh Xuyên bên kia đầu dây ngứa người. Hắn hạ giọng, chỉ là hỏi em thì nhanh hơn thôi, anh quen rồi, cuối cùng còn mang theo chút ấm ức. Tôi bất giác nhớ lại quãng thời gian yêu nhau, lúc nào tôi cũng là người nhún nhường. Vì hắn từng vì tôi mà cãi nhau với gia đình, tôi cảm động đến phát cuồng, lại càng yêu hắn hơn. Không biết từ khi nào, Kỳ Cảnh Xuyên bắt đầu hết kiên nhẫn với tôi, chẳng buồn giấu cảm xúc nữa. Hắn cư xử như một đứa trẻ con, dễ nổi nóng, hay đập phá. Mọi việc lớn nhỏ trong nhà đều do tôi gánh, hắn đến cái công tơ điện nằm đâu còn không biết. Trước khi chia tay, tôi từng nghiêm túc nghĩ về chuyện này. Mối tình thất bại không chỉ vì Kỳ Cảnh Xuyên, mà còn do chúng tôi vốn không hợp. Có những chuyện, cố gắng đến đâu cũng không thể đổi được điều không thể. Tôi thở dài, lòng vừa bất lực vừa chua xót. Kỳ Cảnh Xuyên, từ rất lâu rồi,
Tôi đã biết anh không còn yêu tôi nữa. Chuyện tình cảm không có đúng sai, anh có người mới rồi, tôi không còn gì để nói. Nhưng nể tình chúng ta bên nhau 5 năm, anh có thể tử tế với tôi một chút được không? Từ giờ cách xa tôi ra, đừng làm phiền tôi nữa, được không? Bên kia im lặng, không biết từ lúc nào, hắn đã cúp máy. Tôi đứng yên một lúc, mở danh bạ xóa từng liên lạc của Kỳ Cảnh Xuyên và bạn bè hắn. Sau đó chống hông, ngẩng đầu hét thật to vào khoảng không giữa núi rừng. Bỗng nhiên, bên cạnh vang lên một tiếng ho khẽ. Tôi cúi đầu, bắt gặp một đôi mắt đen nhánh. Cố Thanh đang ngồi trên tảng đá, không biết đã nghe bao nhiêu. Xin lỗi, vốn định nhắc cô, mà cô không phát hiện ra tôi. Hắn nhún vai, dáng vẻ vô tội như thể mọi chuyện chẳng liên quan gì đến hắn. Tôi lại nổi lên cảm giác xấu hổ, tức tối trừng mắt, vậy anh không biết đứng dậy nhắc tôi à? Nhưng nếu tôi đứng lên thì làm sao nghe được đoạn sau? Cố Thanh nhặt áo lên. Lúc này tôi mới nhận ra, hắn trần trụi cả nửa người trên. Giữa ban ngày ban mặt, gần đó còn bao nhiêu phụ nữ đang làm việc, vậy mà hắn lại chơi trò lưu manh thế này. Tôi đỏ bừng cả mặt, che mắt lắp bắp, anh, sao lại cởi trần hả? Đồ lưu manh thối tha, tôi sẽ tố cáo anh. Tuy người Cố Thanh trông có vẻ lôi thôi, nhưng thân hình thì khỏi phải bàn. Chắc do lao động thường xuyên nên da đen khỏe mạnh, cánh tay rắn chắc, eo thon gọn, mơ hồ lộ ra cơ bụng 6 múi. Một chiếc thắt lưng xám lỏng lẻo vắt trên hông, bên dưới là chiếc quần kaki xanh rêu, đúng kiểu đàn ông hoang dã. Hắn chẳng thèm bận tâm, tôi ở đây rửa thịt từ trước, cô tự đi tới chứ tôi có rủ đâu. Nếu cô thấy khó chịu thì gọi mọi người đến đây phân xử đi. Quay đầu vác miếng thịt heo lên, hắn còn nói thêm, nhưng mà nếu đã định hét thì che mắt cho kỹ vào, la hét mới giống thật. Dứt lời, hắn vác một cái đùi sau lợn, thong dong rời đi. Bị nghe thấy hết rồi à? Tôi mặt mũi xám xịt quay về tìm mẹ, 26, 27 tuổi đầu, mà lại để bản thân bị mê hoặc bởi trai đẹp cơ bắp, chắc không quá mất mặt đâu nhỉ. Có việc ở vườn quýt, cuộc sống trôi qua nhanh hơn rất nhiều. Nhưng làm việc nặng rốt cuộc không phải kế lâu dài, tôi bàn với mẹ sẽ lên thành phố tìm một công việc văn phòng, cuối tuần hoặc lễ Tết thì về thăm à. Trước đây mẹ ở một mình, lúc nào cũng quạnh quẽ. Từ khi tôi về, nụ cười trên mặt bà hiện rõ hơn hẳn. Thỉnh thoảng tôi cũng đưa bà đi mua ít quần áo, làm chút chăm sóc sắc đẹp. Tựa người vào khung cửa tiệm, nhìn gương mặt mẹ đầy mãn nguyện, tôi bất giác thất thần. Những năm cuối cùng bên Kỳ Cảnh Xuyên, tôi lúc nào cũng căng như dây đàn. Tình cảm của hắn ngày càng hờ hững, tôi muốn níu giữ mà chẳng biết từ đâu, cuối cùng đến mức rối loạn tìm mọi cách, thậm chí đi lấy lòng mẹ hắn. Tôi từng làm tới mức nào, không được mời vẫn xách theo túi lớn túi nhỏ đến thăm bà. Nhà họ Kỳ có người giúp việc nấu ăn, nhưng lần nào tôi đến cũng chui vào bếp, nấu đủ món ngon, chỉ để đổi lấy ánh mắt lạnh nhạt của mẹ Kỳ khi bà ăn xong, sau đó lại chạy đi làm món tráng miệng. Ban đầu, mẹ hắn không mấy thiện cảm, cho đến một lần, bà đột ngột đổ bệnh, nằm liệt cả tháng. Suốt một tháng đó, tôi ngày đêm chăm sóc, hầu hạ ăn uống vệ sinh, đến mức các dì trong bệnh phòng đều tưởng tôi là con gái bà. Mẹ Kỳ chỉ cười nhạt, nó là bạn gái con trai tôi, nhà nghèo, nhưng cũng được. Tôi tưởng bà đã chấp nhận tôi, ai ngờ vừa quay đi đã nghe thấy bà kéo tay Kỳ Cảnh Xuyên vừa đi công tác về, thì thầm, con bé này tâm tư quá sâu, mẹ sợ sau này nó mưu tính với con, đến lúc đó tài sản nhà ta chẳng phải rơi hết vào tay người ta à? Cho nên sau này có cưới thì cũng phải ký giấy xác nhận tài sản trước hôn nhân. Kỳ Cảnh Xuyên chẳng chút do dự, gật đầu, vâng. Không hề biết tôi đang đứng ngay sau, sống lưng lạnh toát. Tôi đã mất quá nhiều thời gian để lấy lòng một người ngoài, cố níu giữ một thứ tình cảm đã nhạt từ lâu, mà quên mất người yêu tôi nhất vẫn đang già đi từng ngày trong lặng lẽ. Nghĩ đến đây, tôi không nhịn được mà tự vả mình một cái. Là một người qua đường sợ giật này. Động kinh à? Ngẩng đầu lên, trước mặt tôi là một cục bùi nhùi màu nâu, khiến tôi nhíu mày theo phản xạ. Cố tổng, anh không thể cạo râu đi được à? Vừa thấy hắn, tôi liền nổi máu cáu. Cố Thanh tỏ vẻ vô tội, râu tôi thì làm sao? Không phải, tôi đang hỏi cô đấy, sao tự dưng lại tát mình? Tôi muốn tát thì tát, liên quan gì tới anh? Râu anh dọa người ta chết khiếp đấy, dọa cả người già lẫn con nít, đến lúc phải đền tiền thì đừng có kêu. Tôi chửi một tràng rồi bỏ đi luôn, không thấy Cố Thanh nhíu mày đứng phía sau. Râu mình thật đáng sợ sao? Hắn soi kính cửa bên cạnh, cũng bình thường mà. Con nhóc này trông thì ngoan ngoãn, sao hễ gặp hắn là nhe nanh múa vuốt. Cố Thanh nghĩ vậy, không phát hiện khóe môi mình đang nhếch lên. Gửi hàng xong, ông chủ quán cơm bên cạnh bắt chuyện, Cố tổng hôm nay sao thế? Mặt mày hồng hào ghê. Cố Thanh mỉm cười, gặp một cô nhóc, dữ dằn lắm. Ông chủ cười theo, gặp hổ mẹ rồi hả? Cẩn thận bị cắn đó. Không biết nhớ đến gì, Cố Thanh cũng bật cười. Vẫy tay tạm biệt rồi phóng xe máy về nhà. Một năm trước, sau khi cãi nhau với cha, hắn một thân một mình tới nơi này. Vì cứng đầu muốn chứng minh bản thân, hắn cắm đầu làm ăn với vườn quýt. Làm vườn chẳng dễ dàng, việc lớn việc nhỏ gì cũng phải học. Ngày nào cũng mệt rã rời, cuộc sống thì lụng thụng chẳng tránh khỏi. Râu lười cạo, áo rách mặc đại, dần dần còn bị đồn thổi khắp nơi. Tin đồn kỳ cục nhất là hắn từng mất người yêu, vì đau khổ quá nên về nơi thâm sơn này giữ mình. Người yêu cái nỗi gì, hồi học ở nước ngoài thì chẳng ai ưa, về nước bận đến đầu tắt mặt tối. Thôi kệ, để vậy cũng đỡ phiền.
Chỉ là, mỗi khi nhớ tới vóc dáng nhỏ nhắn kia, lòng hắn lại dao động. Cố Thanh gán cái dao động đó cho phản ứng sinh lý bình thường của đàn ông độc thân, dội mấy thau nước lạnh, cố đè xuống cho bằng được. Sáng hôm sau, hắn dậy sớm như thường lệ, chuẩn bị xong dụng cụ đợi các dì đến làm việc. Mặt quen từng người đều có mặt, dì Trần cũng đèo xe điện tới, nhưng không có ai ngồi sau xe. Cố Thanh thấy lòng hụt hẫng. Buổi trưa, mấy dì nhìn bàn ăn trống trơn, ai nấy đều tiếc nuối, quay sang nói với hắn, "Cố tổng, nay không có thịt heo ăn thêm à?" Cố Thanh đang lơ đãng, bị gọi 2 lần mới đáp, "Thịt bán hết rồi, mai sẽ có." Chợ có cả chục quầy thịt, làm gì có chuyện bán hết. Mấy dì cũng thấy lạ, nghĩ chắc hắn bận gì không tiện nói nên cũng không hỏi thêm. Chiều, lúc dì Trần tỉa cành cho cây, thấy ông chủ nhà mình đi lại gần, đứng ngẩn ngơ dưới gốc cây, rồi mới giả vờ lơ đãng hỏi, "Dì ơi, hôm nay Trần Tuế sao không tới?" Dì Trần chẳng nghi ngờ gì, trả lời ngay, "À, Cố tổng, Tuế Tuế nhà tôi lên thành phố tìm việc rồi. Sau này chỉ cuối tuần mới về thôi. Cảm ơn anh thời gian qua đã chăm sóc con bé." Cố Thanh một tiếng, quay đầu bước đi. Dì Trần cứ thấy lạ lạ, nhưng lại chẳng nói nên lời. Ông chủ này, đúng là kỳ cục. Tối về, mẹ kể lại chuyện ấy như một câu chuyện cười, tôi cũng chẳng nghĩ nhiều, cuối cùng chỉ kết luận, chắc Cố tổng đến tuổi mãn kinh của mấy ông trung niên rồi, kệ đi là xong. Sáng hôm sau, tôi đang chuẩn bị lên thành phố tìm việc thì nhận được một cuộc gọi lạ. "Xin hỏi cô có đang tìm việc không?" "Vâng, ai đấy hạ?" "Là tôi, Cố Thanh." "Ồ, có chuyện gì sao?" "Tôi có một công việc, cô có hứng thú không?" Cố Thanh nói, "Mấy tháng nữa sản phẩm của vườn quýt sẽ ra thị trường, muốn tìm một người biết quay chụp để làm truyền thông quảng bá." Tôi hỏi thử mức lương, không ngờ cũng khá tốt. Hắn còn bảo nếu sau này làm livestream thì tôi còn được thêm phần trăm doanh thu. Lương cao, lại gần nhà, tôi thật sự không có lý do từ chối. Nghĩ, tôi đồng ý. So với tôi, mẹ còn vui hơn, bởi điều đó có nghĩa là tôi có thể ở bên bà nhiều hơn. Chuyện công việc đã xong, mẹ lại bắt đầu lo lắng chuyện hôn nhân của tôi. Trong bữa cơm tối, bà hỏi tôi sau này định thế nào, còn bảo ở vườn có mấy gì muốn giới thiệu đối tượng cho tôi. Từ ngày trở về, tôi đã chuẩn bị tinh thần đối mặt với thực tế. Vậy nên tôi bảo nếu gặp người phù hợp, con cũng sẵn sàng đi xem mặt. Mẹ vui đến nỗi vừa ăn vừa lau nước mắt. Ăn xong còn cầm nhang đứng trước di ảnh của ba, thì thầm thật lâu. Tôi tựa vào khung cửa nhìn bà, chẳng rõ trong lòng là cảm xúc gì. Cảm giác như đời tôi vốn nên như thế, hoặc là giờ mới đúng như đời tôi vốn dĩ phải vậy. Từ thời học sinh đến khi ra xã hội, tôi và Kỳ Cảnh Xuyên đã đi cùng nhau một đoạn dài. Từ trong sáng đến trưởng thành, từ ngây ngô đến lý trí, từng thấy vẻ đẹp của tình yêu, cũng từng nếm trải sự lạnh nhạt của con người. Dù thế nào, tôi vẫn cảm thấy có được một mối tình sâu đậm như vậy cũng chẳng phải chuyện gì tệ. Kỳ Cảnh Xuyên từng yêu tôi, khi yêu tôi nhất, hắn đỏ mắt vì tôi mà muốn đoạn tuyệt với gia đình. Từng nắm tay tôi, kiên định nói rằng thà chết cũng không chia xa. Một cậu công tử được nuông chiều, khi bị cắt thẻ vẫn chịu đi làm thêm chỉ để mua quà sinh nhật cho tôi. Khi ngủ còn ôm lấy đôi chân lạnh của tôi, ủ vào ngực. Tôi từng thấy quá nhiều vẻ yêu thương của hắn, đến mức khi hắn không còn yêu tôi nữa, tôi cũng không thể tự dối lòng mình nổi. Phúc họa khôn lường, trên mạng luôn có người cố dạy ta cách sống đúng đắn, nhưng trên đời này nào có nhiều đáp án chuẩn như thế. Mọi con đường từng đi qua đều có thể trở thành phong cảnh. Quan trọng là mình thua mà không sợ. Mẹ tôi đúng là thần tốc, tôi còn chưa làm việc ở vườn quýt được mấy hôm, bà đã nói có một cậu làm giáo viên khá được, bảo tôi đi gặp thử. Tôi hẹn bà một ngày, bà lại giục tôi đi mua thêm vài bộ quần áo. Đang nói giờ quay đầu lại, thấy Cố Thanh đứng cách đó không xa. "Cố tổng, có chuyện gì à?" Cố Thanh gật đầu, "Máy tính của cô đến rồi, qua đây." Tôi vẫy tay tạm biệt mẹ, lạch bạch theo Cố Thanh tới phòng dựng phim riêng của tôi. Khu vực ngoài cùng của vườn quýt, Cố Thanh thuê người làm 3 căn phòng, một căn để công nhân ăn trưa nghỉ ngơi, một căn hắn dùng để nghỉ tạm. Căn còn lại giờ là văn phòng của tôi. Trong phòng trống hoác, chỉ có một cái bàn kiểu dáng gỗ tử đàn, màn hình máy tính đang đặt rời rạc trên bàn, chờ kết nối với thùng máy. Cố Thanh ngồi xổm xuống, chui vào gầm bàn, người cao lớn mà phải giúp một đống để cắm dây sau máy, làm bàn rung lên một phát. Cố tổng, để tôi làm cho." "Không cần." Hắn chui ra, đặt màn hình sang một bên, rồi một phát nhấc luôn cái bàn qua chỗ khác. Rõ ràng cái bàn rất nặng, vậy mà hắn nâng lên nhẹ như không. Tôi không kìm được liếc nhìn cánh tay rắn giỏi kia, đúng là hơi phí sức. Chỉ tiếc chủ nhân của cánh tay chẳng nghe được cảm khái trong lòng tôi. Không bị cái bàn chắn nữa, hắn cắm dây vèo vèo, lại nhẹ nhàng đặt bàn về chỗ cũ, rồi rúc vào bên dưới lục lọi một lúc, chia ra một cái đầu cắm màu đen. Khoảnh khắc cái đầu dây ló ra, trong đầu tôi chỉ còn đúng một chữ, cạn lời. May mà máy tính cuối cùng cũng xong. Khi Cố Thanh rời đi, sau lưng hắn đã ướt đẫm mồ hôi. Tôi nhìn theo hắn rời khỏi, như bị ma xui quỷ khiến, cũng tới nhấc thử cái bàn lên. Không nhúc nhích, tốt lắm, công việc ở vườn cứ thế diễn ra đều đều. Tôi cũng tranh thủ đi xem mặt người mà mẹ giới thiệu. Chắc vì thời gian qua tôi sống quá yên ổn, nên quên mất đời vẫn còn những thứ kỳ dị. Vừa gặp mặt, anh chàng kia đã hỏi chiều cao, cân nặng, rồi đến chuyện tình sử. Biết tôi từng có một mối tình kéo dài 5 năm, hắn liền bĩu môi, bịt mũi. "Hứ,
Hóa ra là đồ xài lại. Một câu thôi, đủ châm lửa thẳng vào cơn giận của tôi. Tôi cố nhịn, không đáp lại. Hắn lại nói, xét thấy cô cũng xinh, học vấn không tệ, tôi có thể tạm chấp nhận. Nhưng phải mang thai rồi mới được cưới. Một người từng ngủ với đàn ông suốt ngần ấy năm, tôi đâu chắc cô còn đẻ được. Sự kiêu căng trong giọng nói khiến dây thần kinh trong đầu tôi đứt phượt. Tôi hít sâu một hơi. Không phiền anh bận tâm, trước tiên mua vài bịch bỉm đi. Hả? Gì cơ? Tôi bĩu môi, hất cằm về phía ngón tay út cong cong của hắn. Cúc hoa tàn, đầy đất thương, còn dám chê bà à? Anh tự tè một bãi rồi soi gương lại bản thân xem. Tôi vỗ lên bàn, thanh toán phần nước của mình rồi cầm túi xách rời đi. Tối về nhà, mẹ nghe nói tôi xem mặt thất bại thì hiếm hoi tỏ ra không vui. Tuế tuế, dì Lý bảo người ta không phải đồng tính. Cậu ấy chỉ là mê hát kinh kịch, nên quen tay giơ ngón út thôi. Gia đình thầy Lưu điều kiện rất tốt, bố mẹ lại hiền lành, con cưới về chắc chắn không thiệt. Mẹ nói thật với con, đừng từ chối nhanh vậy, giao tiếp thử xem, biết đầu hợp. Xem ra họ Lưu kia không kể hết mọi chuyện với bà mối, khiến mẹ tôi giờ phải đứng ra giảng hòa. Tôi có thể nói cho mẹ biết những câu hắn chửi tôi, nhưng ở cái thị trấn nhỏ này, chuyện danh tiết bị bôi nhọ là chuyện lớn. Những lời đó như dao, cứa cả tôi rứa máu, nếu mẹ nghe được, không biết bà sẽ đau lòng tới mức nào. Tôi không nói thêm gì, chỉ dứt khoát bảo bà tôi không thích, ép cũng không thay đổi, rồi quay người về phòng. Sáng hôm sau, mẹ mặt nặng trịch, giận tôi nên chẳng buồn nói chuyện. Tôi mấp máy môi, nhưng không biết nói gì. Ai ngờ đến chiều, mẹ đột nhiên ngất xỉu khi đang làm việc. Cố Thanh lập tức lái xe đưa bà vào viện. Bác sĩ khám sơ rồi chuyển thẳng vào phòng cấp cứu. Khoảnh khắc rèm được kéo lại, chân tôi mềm nhũn. Nếu không nhờ Cố Thanh đỡ, tôi đã quỵ luôn tại chỗ. Tôi chưa từng nghĩ mẹ sẽ rời xa tôi. Từ khi bố mất vì tai nạn lúc tôi mới 5 tuổi, bà đã một mình gồng gánh cả gia đình. Trông bà yếu đuối hiền lành vậy, mà lại là cây cột chống của cả nhà. Tôi không dám tưởng tượng, nếu bà xảy ra chuyện gì. Có lẽ Cố Thanh nhìn ra tôi quá tuyệt vọng, bèn kéo tôi vào lòng, "Tuế Tuế, đừng sợ." Nhưng tôi chẳng nghe thấy gì, mắt chỉ nhìn thấy bác sĩ tiêm hết chai này đến chai khác vào người mẹ. Chẳng mấy chốc, kết quả chụp phim cũng có. Bác sĩ nhìn ảnh một lúc, nhíu mày nói với tôi, nghi ngờ là ung thư tuyến tụy. 5 chữ thôi, mà như trời sập xuống đầu. Tôi run rẩy siết tay, giọng nghẹn nghẹn hỏi bác sĩ phải làm sao. Bác sĩ nói hiện giờ chỉ mới nghi ngờ, cần làm thêm xét nghiệm, chưa chắc là xấu. Tôi không muốn để mẹ biết. Khi bà tỉnh lại, tôi nói là do bà gần đây thiếu dinh dưỡng, nên phải ở lại viện theo dõi một thời gian. Nhưng mẹ như có linh cảm, nhìn tôi đầy hiền từ, mẹ không có gì tiếc nuối, chỉ lo chưa thấy con lấy chồng. Bà có lẽ vẫn muốn nhắc đến thầy Lưu, nhưng lại sợ tôi bực, nên nuốt nửa câu sau vào bụng. Tôi nhìn vẻ mặt dè dặt của bà, cuối cùng nhịn không nổi òa khóc. "Mẹ, con nghe lời mẹ, con sẽ yêu thầy Lưu, cưới thầy ấy, mẹ nói gì con cũng nghe." Tôi khóc nức nở, khiến mắt mẹ cũng đỏ hoe. Bà vỗ vỗ lưng tôi. "Thầy Lưu kia thật sự không phải đồng tính, mẹ sẽ không hại con đâu. Con thử tiếp xúc xem sao, nếu không hợp thì mình lại tìm người khác." Tôi nghẹn ngào, lấy đâu ra người khác nữa? Dù có, chưa chắc mẹ còn chờ kịp. Tôi càng nghĩ càng tuyệt vọng, nước mắt lã chã rơi. Sau lưng chợt vang lên một giọng nói, "Cô ơi, vậy, cô thấy cháu thế nào?" Tôi và mẹ cùng ngoảnh đầu nhìn lại, Cố Thanh đang đứng nghiêm chỉnh bên giường bệnh, ánh mắt chân thành. Thấy ông chủ mình, mẹ tôi nhớ tới những tin đồn, có phần ngại ngùng. "Ông chủ, con gái tôi còn nhỏ, có lẽ không hợp đâu." Không ngờ Cố Thanh lại bước lên một bước, chậm rãi ngồi xuống ngang tầm mắt bà, "Hợp chứ? Cháu năm nay 32, hơn Tuế Tuế 5 tuổi, học quản trị kinh doanh ở Đại học Columbia, học vấn cũng ngang ngửa cô ấy. Quan trọng hơn, nhà cháu còn có anh trai, sẽ nối dõi và phụng dưỡng cha mẹ, còn cháu thì sẽ luôn ở lại vườn quýt, có thể cùng Tuế Tuế chăm sóc cho cô. Nên là, cô có muốn cân nhắc về cháu không ạ?" Do vội vào viện nên áo thun của Cố Thanh vẫn còn vài lỗ rách, quần cũng dính đầy bùn đất. Nhưng lúc hắn nghiêm túc hỏi mẹ tôi như vậy, tôi lại có cảm giác hắn thật sự có thể làm được. Lời hứa có thể là thế non hẹn biển, cũng có thể chỉ là mấy câu đơn giản. Quan trọng không phải lời nói, mà là người nói ra. Chọn đúng người, lời hứa mới có giá trị. Chọn sai người, tất cả chỉ là mộng đẹp nhất thời, sau cùng chỉ còn lại oán trách mà thôi. Tôi bước tới, nắm lấy tay Cố Thanh, nhìn mẹ, nói, "Mẹ, con chọn anh ấy." Cố Thanh không ngờ, tờ giấy sổ hộ khẩu mà bố tiện tay ném cho lúc hắn bỏ nhà ra đi, cuối cùng lại có công dụng lớn đến vậy. Nhìn cái tên mới toanh vừa được thêm vào tờ giấy mỏng dính kia, hắn suýt nữa phì cười ngu. Bên cạnh, Trần Tuế thì bình tĩnh hơn nhiều, cất quyển sổ đỏ vào túi rồi chẳng đợi thêm giây nào, hăm hở kéo hắn vào tiệm tạp hóa mua đồ sinh hoạt. "Mẹ vợ con đang nằm viện, đúng là nên mua chút đồ cho bà." "Mẹ vợ, hề hề, mẹ vợ." Hắn còn đang mải tưởng tượng viển vông, Trần Tuế đã chọn xong một đống đồ, chuẩn bị thanh toán. Cố Thanh vội đưa điện thoại tới. "Vợ ơi, dùng thẻ anh nhé." Trần Tuế liếc hắn một cái, dửng dưng quét mã trả 36,5 đồng. Bác sĩ nói phải đợi 2 ngày mới có kết quả, Trần Tuế lo lắng đến phát rồ. Cố Thanh bèn thuê cho cô một chiếc giường nhỏ, để tiện ở lại viện trông mẹ. Trần Tuế dễ bị đánh thức, bệnh viện lại người ra kẻ vào suốt đêm, cô gần như không ngủ nổi. Hôm sau thức dậy,
quầng thâm dưới mắt sắp chạm tới sống mũi. Mẹ Trần nhìn con mà xót ruột, liên tục bảo cô về nhà nghỉ. Cố Thanh nhìn gương mặt phờ phạc của vợ, nghiến răng bấm gọi cho vị lãnh đạo thị trấn từng hợp tác với vườn quýt. Không lâu sau, y tá tới báo mẹ Trần có thể chuyển sang phòng riêng, còn kết quả xét nghiệm tối nay sẽ có. Trần Tuế mất ngủ luôn từ đó, cô cố gắng bình tĩnh nhưng lại truyền cả sự lo lắng sang mẹ. May mà chẳng bao lâu sau, bác sĩ đã vào phòng, thông báo kết quả xét nghiệm là lành tính, thậm chí không cần mổ, chỉ cần nằm viện theo dõi vài hôm là được. Một trận hú vía, cả hai mẹ con cùng ôm nhau bật khóc nức nở. Cố Thanh dỗ người lớn xong lại dỗ người nhỏ, dỗ tới dỗ lui, lại muốn cười ngu một trận nữa. Sau vài ngày nằm viện, Cố Thanh lái xe đưa mẹ Trần về nhà. Trần Tuế nấu hẳn một bàn ăn lớn, đến mức Cố Thanh ăn xong phải vịn bàn mới đứng dậy nổi. Tối hôm đó, sau khi rửa chân cho mẹ xong, Trần Tuế định đuổi Cố Thanh về, nhưng chưa kịp mở lời, mẹ cô đã nói: "Tuế Tuế, con thu dọn đồ đạc, theo Cố Thanh về đi." Trần Tuế khựng lại, mấy ngày nay bận túi bụi, cô suýt quên mất mình đã lấy chồng rồi. Cô định kiếm cớ ở lại nhà thêm vài hôm nghỉ ngơi, nhưng bị mẹ nhìn thấu. Bà dứt khoát thu xếp hết hành lý cho con gái, đẩy vali ra tận cửa. "Mẹ là mẹ của con, chứ không phải cái dây thừng trói chân trói tay. Con phải nhìn về phía trước, sống cuộc đời của chính mình. Mẹ sẽ luôn ở đây làm hậu phương cho con. Dĩ nhiên, nếu gặp khó khăn thì mẹ mong con có thể quay lại giúp một tay. Nhưng mẹ tuyệt đối không phải là vũng bùn khiến con phải sa lầy giữa những năm tháng tươi đẹp nhất. Tuế Tuế, mẹ hy vọng cả đời này sẽ là chỗ dựa cho con, để con có thể yên tâm bước về phía trước. Mấy hôm trước, là mẹ sai rồi, Cố Thanh là đứa trẻ tốt, con nhìn người giỏi hơn mẹ. Con hãy đi cùng nó, hai đứa sống cho tốt vào." Trần Tuế nghe mà nước mắt lưng tròng, cô không nhịn được quay lại nhìn người đàn ông đang lặng lẽ đứng đó nhường lại không gian riêng cho hai mẹ con, rồi mạnh mẽ gật đầu. "Mẹ, con nhất định sẽ sống thật tốt với Cố Thanh." Khi về tới nhà trong vườn quýt thì đã hơn 10 giờ tối. Tôi khóc suốt cả chặng đường, cổ họng vừa khô vừa rát, xuống xe còn suýt đứng không vững. Cố Thanh bất lực: "Mai mẹ em sẽ tới phụ giúp, em lại được gặp bà rồi, đừng khóc nữa." Tôi trừng mắt nhìn hắn: "Bà mới khỏe lại mà anh còn bắt bà làm việc, đồ tư bản chết tiệt." Được rồi, tôi là tư bản. Về nhà được chưa, đại tiểu thư, hôm nay mệt muốn gãy lưng rồi đây này." Bóng lưng hắn kéo vali có chút mỏi mệt, tôi lững thững bước theo sau. Sau khi tắm rửa thu dọn xong, Cố Thanh đã nằm ngủ say sưa trên giường. Tôi do dự một lát, cuối cùng vẫn lật chân chui vào. Vừa trở mình, người tưởng là đang ngủ kia lại bất ngờ áp sát. Tay hắn nhẹ nhàng ôm lấy eo tôi, hơi thở dần trở nên nặng nề. Tôi nắm lấy tay hắn, quay người lại. Người lẽ ra đang ngủ kia lúc này đang nhìn tôi đối diện với ánh mắt đó, ngoan ngoãn nói: "Hôm đó anh nghe thấy tôi gọi điện, chắc biết tôi từng có một người bạn trai. Chúng tôi bên nhau khá lâu, nên có một vài chuyện tôi không hoàn toàn thiếu kinh nghiệm. Vì mẹ tôi đổ bệnh, hai ta mới vội vàng đi đăng ký, nhưng có chuyện tôi phải nói rõ với anh. Nếu anh để tâm, thì đợi mẹ tôi khỏe lại, tôi sẽ nói với bà. Đến lúc đó, chúng ta có thể." Một nụ hôn nóng bỏng hạ xuống, cắt ngang những lời chưa kịp nói hết. Ban đầu chỉ là môi chạm môi, sau đó dần trở nên quấn quýt. Bộ râu lởm chởm của hắn từ cổ tôi cọ dần xuống dưới, khiến người vừa nhột vừa khó chịu. Đến cuối cùng, chỉ còn lại nước mắt. Nhưng lần này, lại là một kiểu khóc hoàn toàn khác. Khi mọi thứ dịu xuống, Cố Thanh ôm tôi khẽ nói: "May quá. May mà là hắn đưa mẹ Trần vào viện, may mà bác gái giục cưới, may mà Trần Tuế không ghét hắn. Thì hắn mới có thể, như ý nguyện." Sáng hôm sau dọn giường, thấy vết ửng đỏ trên ga trải, Cố Thanh ngẩn người. "Em, chẳng phải nói." Tôi quên cả đánh răng, quay đầu nhìn hắn như cái máy. Nhìn vẻ mặt hắn như kiểu đã hiểu rồi còn kèm thêm đồng cảm, tôi xấu hổ trốn luôn vào nhà tắm. Cái này cũng đâu phải lỗi tôi. Kỳ Cảnh Xuyên tuy đẹp trai, nhưng trang bị cơ thể thì hơi buồn. Mới yêu nhau còn hừng hực, nhưng sau đó chiến lực của hắn quá yếu, không duy trì được lửa tình, lâu dần tôi cũng chẳng còn hứng thú. Ai ngờ chia tay đã lâu, cuối cùng lại bị giết ngược một vố thế này. Những chuyện thế này, tốt nhất chôn trong bụng thôi, dù sao cũng chẳng phải chuyện hay ho gì. Chỉ có điều, có người thì không nghĩ thế. Hắn mặt dày lò dò chui vào, râu ria cọ cọ mặt tôi. "Vợ ơi, tối qua anh lợi hại không?" Tôi trừng mắt lườm hắn, cầm khăn bắt đầu rửa mặt. Thấy tôi mặc kệ, hắn cũng chẳng giận, hồn nhiên huýt sáo vào bếp nấu bữa sáng. Khi mẹ tôi đến giúp việc, Cố Thanh đã đi tới con suối gần đó rửa thịt. Từ xa đã nghe thấy mẹ tôi đang nói với mọi người rằng tôi và Cố Thanh đã đi đăng ký kết hôn. Các dì nghe xong thì vui lắm, kéo nhau tới chúc mừng Cố Thanh. Hắn phát mỗi người một phong bao lì xì, rồi lại ngồi xuống thái thịt dê. Một dì trêu: "Ui chao, Cố tổng, mới cưới xong đã khác hẳn rồi đó, ăn thịt dê tối nay chắc sung lắm nha." Một dì khác hùa theo: "Chứ còn gì nữa, căn nhà cũ mấy năm rồi chưa đốt lửa, nay mà cháy thì ai mà dập nổi." Chuẩn, mấy chuyện này phải để người trẻ làm, già như tụi tôi giờ đừng nói thịt dê, đến cháo dê còn chẳng ăn nổi ha ha. Mỗi người một câu, giỡn qua giỡn lại ầm ĩ, cuối cùng cũng bị mẹ tôi gọi về vườn quýt làm việc. Sợ tôi để bụng, mẹ đặc biệt tới giải thích mấy gì đó miệng mồm không có phanh, nhưng đều không có ác ý. Tôi đương nhiên hiểu điều đó, hơn nữa trong số đó có vài dì từng cho tôi cơm ăn hồi nhỏ.
Dăm ba câu đùa thế này tôi sao mà giận. Người quê chất phác, cho dù có vài người bụng dạ không ngay, cũng dễ đối phó hơn mấy con sói mắt trắng trên thành phố nhiều. Thu qua đông tới, những trái quýt trong vườn dần chín rộ. Kênh video ngắn của tôi trên Douyin cũng bắt đầu có video mới được cập nhật. Video nổi là một chuyện vô cùng bất ngờ, chỉ là một clip đơn giản ghi lại lịch làm việc của mấy dì trong vườn, trong đó Cố Thanh xuất hiện đúng 3 giây. Chỉ chớp nhoáng vậy thôi mà bùng nổ toàn mạng. Mái tóc rối bời, bộ râu quai nón rậm rạp, cộng thêm khí chất hoang dã, khiến dân mạng đặt cho hắn cái biệt danh anh Cam lộn xộn. Tôi nắm ngay cơ hội, liên tục cập nhật mấy clip ngắn về Cam lộn xộn, chẳng mấy chốc, tài khoản đã cán mốc hơn 200.000 follow. Mà 200.000 follower với một tài khoản về nông sản thì là thành tích đỉnh cao rồi đó. Chúng tôi chớp lấy thời cơ, mở livestream ngay trong đợt quýt đầu tiên được tung ra thị trường. Ban đầu người xem rất đông, ai cũng spam trong bình luận gọi Cam lộn xộn. Có điều Cố Thanh không biết livestream bán hàng, nói năng cả lăm lắp bắp, chưa được bao lâu mà lượng người xem giảm một nửa. Thấy người xem chuẩn bị tụt xuống 3 chữ số, tôi tức đến chống nạnh bước tới, dọa Cố Thanh lùi mấy bước. "Vợ ơi, anh sai rồi, em đừng mắng anh." Nhìn dáng vẻ hắn như thể tôi sắp ăn sống nuốt tươi hắn đến nơi, lại khiến tôi buồn cười. Tôi cố gắng lấy lại vẻ nghiêm túc, vẫy tay gọi, "Lại đây, không mắng đâu." "Cố Thanh, em nói đi, anh đứng đây nghe." Tôi đúng là gặp ma rồi, sao hắn cứ nghĩ tôi hung dữ vậy? Đằng nào cũng chẳng còn mấy người xem, tôi bèn hỏi thẳng trên sóng. Cố Thanh co người lại, rụt rè nói, "Lần đầu gặp, em đã hung dữ với anh rồi. Sau đó mỗi lần gặp, em đều hung dữ với anh. Càng hung dữ, anh lại càng thấy em đáng yêu. Chủ tiệm chuyển phát nhanh bảo em như hổ cái, nên anh nghĩ, con hổ cái này chỉ có thể là của anh." Sao càng nói càng vô lý vậy trời? Tôi giờ khóc giờ cười, anh đang làm cái gì đấy? "Đại ca, mình đang livestream bán quýt mà, tự dưng tỏ tình sướt mướt gì thế?" Cố Thanh nhún vai, "Thì có ai coi đâu, em xem nè." Hắn chỉ vào màn hình, ngay vị trí ngón tay. Chục, trăm, nghìn, livestream của tụi tôi lúc nào đã nhảy lên 8.000 người xem vậy, mà còn đang xem tụi tôi cãi nhau nữa chứ. Bình luận chạy như bay. Cam lộn xộn ngầu xỉu, tôi yêu anh rồi. Tôi chỉ định coi livestream thôi mà, sao lại bị nhét cẩu lương thế này? Xúc động ghê á, làm tôi nhớ lại hồi còn chưa thành chó độc thân. Khoan đã, hình như phía sau có hai dì đang tranh nhau quả quýt rồi đánh nhau kìa. Bây giờ hai bà lại ôm nhau rồi. Gì đây, nội dung trả phí hả? Nhờ sự chú ý đột ngột đó, giỏ hàng bán quýt cũng bắt đầu có người hỏi. Cố Thanh phản ứng không kịp, tôi đành đẩy hắn sang một bên, tự mình giới thiệu sản phẩm. Có đợt traffic đầu tiên làm đà, chẳng mấy chốc, lô quýt đầu tiên đã bán sạch vèo. Do doanh thu vượt trội quá mức so với một vùng quê nhỏ, tụi tôi còn được mấy đoàn phóng viên nhà nước tìm tới phỏng vấn. Có kinh nghiệm rồi, mấy buổi livestream sau càng lúc càng trơn tru. Tên tuổi của tôi và Cố Thanh cũng dần được lan rộng, thị trấn nhỏ cũng bắt đầu nổi danh với cái tên làng quýt. Cố Thanh chia thưởng cho các dì một khoản, ai nấy đều phấn khởi. Mọi người khen hắn vận đỏ, phúc lớn, cưới vợ xong làm ăn khấm khá hẳn lên. Những lời chúc tụng về tình cảm của chúng tôi khiến hắn nghe mà khoái chí ra mặt. Không biết lúc ấy não hắn chập mạch hay gì mà sáng sớm hôm livestream cuối cùng, hắn làm một chuyện long trời lở đất. Tôi dựng thiết bị livestream xong, chờ trái chờ phải vẫn không thấy Cố Thanh đâu. Dứt khoát lao vào phòng ngủ xem thử hắn đang làm gì. Từ xa đã thấy một người đàn ông mặc vest bảnh bao đứng trong phòng tắm. Hắn mặc vest màu nâu xám, mái tóc được vuốt gọn gàng chỉnh tề. Vừa quay đầu lại, tôi thấy một gương mặt lạ hoắc. "Anh là ai?" Người đàn ông mỉm cười, "Vợ ơi, là Cố Thanh, là Cố Thanh sau khi cắt tóc, là Cố Thanh sau khi cắt tóc và cạo râu." Tôi đúng thật gặp quỷ rồi đấy, sao lại chọn đúng lúc này để cạo râu hả trời ơi. Mà nói đi cũng phải nói lại, mặt mũi dưới lớp râu đó đúng là đẹp điên đảo. Đường nét gương mặt lộ ra hoàn hảo đến ngỡ ngàng, môi mỏng đỏ hồng, lông mày sắc nét, đôi mắt sáng như sao, khiến tim tôi cũng đập loạn vài nhịp. Nhưng vẫn tức. Ai cho phép hắn tùy tiện cạo râu hả? Ngoại hình là tài sản quan trọng của thương hiệu, tự ý thay đổi là tội rất nặng. Tôi hậm hực quay đi, đến lúc lên sóng cũng không thèm để ý đến hắn. Mở livestream, tôi viết hẳn một tấm bảng, tự ý thay đổi hình tượng. Cam lộn xộn đã cạo râu, vợ đang giận, rồi khoanh tay ngồi bĩu môi. Cố Thanh thấy tôi thật sự giận rồi, nín thở luôn, chỉ dám đứng nhìn tôi một cách tội nghiệp. Bình luận chạy vèo vèo, lượng người xem cũng tăng chóng mặt. Fan nhao nhao vào hóng, "Trời ơi, Cam lộn xộn đẹp trai quê ha, tôi mê chết mất." "Tỉnh táo đi bà, Cam lộn xộn và chị Cam tình cảm tốt lắm đó." Biết, biết chứ, nhưng không cản tôi mê nhan sắc nha. Tôi chốt đơn một thùng, ủng hộ chị Cam một miếng vỏ sầu riêng, bắt anh quỷ đi. Cộng 10.086, tôi chốt 3 thùng luôn. Cam to, ngọt, rất thích, ngoài ra cũng ủng hộ vỏ sầu riêng. Tôi còn chưa hết giận, mà chuyến cam cuối cùng đã bị càn sạch. Mấy người không mua kịp còn hỏi tới tấp là có hàng không. Ngay trong hôm đó, tài khoản vườn cam cán mốc 1 triệu follow, tôi và Cố Thanh chính thức hot, trở thành cặp đôi livestream giúp nông thôn làm giàu. Cố Thanh thật ra không để tâm chuyện nổi tiếng, phát thưởng Tết xong cho các dì là dắt tôi lang thang khắp thị trấn. Sắp Tết rồi, hắn không muốn để tôi ở lại ngôi nhà cũ kỹ giữa vườn cam, nên tìm một căn chung cư cũ cao tầng có hệ thống an ninh tốt rồi chuyển vào.
Mới dọn về chưa được 2 ngày, tôi đã bắt đầu ói mửa ầm ĩ, kiểm tra mới biết có thai hơn 1 tháng. Giờ thì hiểu rồi, mấy bữa trước tại sao tâm trạng thất thường vậy, là vì có một nhóc con lén chui vào cơ thể tôi, khiến tôi nhạy cảm, dễ giận. Mẹ tôi vui như mở cờ, Cố Thanh cũng vui, ngày nào cũng dẫn tôi ra phố mua đồ ăn ngon. Hôm đó vừa khám thai xong, tôi đang định đi mua trái cây thì bắt gặp một bóng người quen thuộc. Là Kỳ Cảnh Xuyên, đã lâu không gặp, trông hắn thay đổi nhiều, cả người toát ra vẻ mệt mỏi. Lúc chặn tôi lại, tay hắn còn run lẩy bẩy. "Tuế Tuế, đừng gọi như vậy, chồng tôi sẽ ghen." Tôi lạnh nhạt cắt lời. Đã nói thì nói cho rõ, tôi bảo Cố Thanh đi mua giúp tôi bánh kếp và chân gà ướp. Cố Thanh nhìn Kỳ Cảnh Xuyên một cái, rồi cúi người xoa xoa bụng tôi. "Bảo bối ngoan, ba đi mua đồ ăn cho mẹ nhé, con ở lại đây với mẹ, ngoan nào." Nghe thấy hai chữ bảo bối, ánh mắt của Kỳ Cảnh Xuyên hoàn toàn tối sầm lại. "Em và hắn đã kết hôn, cũng có con rồi." Tôi nhìn hắn, "Giờ chúng tôi sống rất tốt, anh cũng nên sống cuộc đời của mình đi, đừng đến làm phiền tôi nữa." Kỳ Cảnh Xuyên cười chua chát. "Tuế Tuế, anh thật sự mất em rồi đúng không?" Dính dính nhầy nhầy, thấy mà ngán. Kỳ Cảnh Xuyên từng rất kiêu ngạo, chưa từng chịu cúi đầu. Bây giờ đến nói những lời này thì còn có ý nghĩa gì nữa? Tôi nghĩ gì thì nói thẳng như thế. Lưng hắn rũ xuống, gần như sụp đổ. Anh biết, nhưng anh vẫn không cam tâm, cứ nghĩ lỡ đâu. Không có lỡ đâu hết, kể cả không có Cố Thanh, tôi cũng không quay lại. Tôi bắt đầu mất kiên nhẫn, không muốn dây dưa. Tôi nói lần cuối, chúng ta đã chia tay, mọi chuyện cũng qua lâu rồi. Anh cũng nên nhìn về phía trước, đừng quay đầu lại nữa. Thật sự rất phiền. Tôi định đi, lại bị hắn giữ lấy cổ tay. "Tuế Tuế, anh biết nghe thì rất hèn hạ, rất vớ vẩn, nhưng anh thật sự hối hận rồi. Em đi rồi anh mới nhận ra, không có em, anh không sống nổi. Trong nhà đâu đâu cũng là hình bóng của em. Em nấu canh cho anh, dịu giọng dỗ dành anh, rồi cả những lúc ân ái mặn nồng, cảnh tượng cứ hiện lên mãi trong đầu anh. Tuế Tuế, anh thật sự, đủ rồi." Tôi phải kìm lắm mới không nôn vào mặt hắn, sự chán ghét trong lòng không còn chịu nổi. "Anh tưởng mình giấu giếm hay lắm à, Kỳ Cảnh Xuyên. Sự thật là, lúc mẹ anh nói tôi tâm cơ thâm hiểm, sợ tôi tính toán tài sản nhà anh nên bảo ký thỏa thuận tiền hôn nhân, tôi đã thấy hết. Anh mua vòng đôi với con kia, hôn nhau giữa thanh thiên bạch nhật, treo cho nó đến nỗi ướt sũng người mà chẳng màng, tôi cũng thấy hết. Tôi không nói gì, vì tôi biết cãi nhau vô ích, nói cho cùng là lòng anh đã thay đổi. Mấy lời anh vừa nói có cảm động lắm không? Anh thấy mình là người đàn ông si tình đang chờ người yêu quay về hả? Vì anh đúng là đồ rác rưởi, không có trách nhiệm, không có bản lĩnh, đến bản năng cũng không quản được. Nếu anh còn chút liêm sỉ thì biến khỏi mắt tôi đi, tôi thật sự muốn nôn nó." Nói xong, tôi cảm thấy sảng khoái chưa từng có. Đúng như dự đoán, mặt Kỳ Cảnh Xuyên trắng bệch dần đi. Trời bắt đầu đổ mưa lất phất. Từ xa, tôi thấy một bóng người cao lớn mặc đồ đen đang đi về phía tôi. Mọi thứ mơ hồ lắm, nhưng lại khiến lòng tôi dần dần bình tĩnh lại. Anh biết không, khi ở bên anh, vì sự lạnh nhạt của anh và sự khó chịu từ mẹ anh, đã có lúc em đau khổ đến mức muốn tự sát. Nhưng đúng lúc đó, mẹ em gửi cho em một bức ảnh tự chụp, mồ hôi đầm đìa, tóc mai bạc trắng. Khoảnh khắc ấy, em bừng tỉnh. Sau khi trở về, em từng nghĩ mình không còn khả năng yêu ai nữa. Là Cố Thanh, chính anh ấy từng chút một kéo em ra khỏi vực sâu, trao cho em sự cứu rỗi. Cho nên đừng xuất hiện trước mặt em nữa, hãy nhìn về phía trước, anh rồi cũng sẽ có cuộc đời mới của riêng mình. Cuối cùng, tôi cũng tự tay giật xuống tấm màn che xấu xí ấy, đặt dấu chấm hết đẫm máu cho mối tình đã qua. Nhưng tôi rất vui, như thể đã vá kín mảnh vỡ cuối cùng trong trái tim. Tôi chạy về phía Cố Thanh, từ xa hắn đã nhíu mày, đừng chạy, cẩn thận trượt chân." Hắn vội chuyển tất cả đồ sang một tay, giơ tay còn lại ôm tôi vào lòng, tiện thể hôn tôi một cái rồi giúp tôi chỉnh lại cổ áo khoác. "Hắn còn chưa đi à?" Giọng nói chua chua, nghe mà thấy vừa buồn cười vừa đáng yêu. Tôi tựa vào ngực hắn, kệ anh ta, "Mình về nhà đi chồng ơi, em muốn ăn mì hành phi anh nấu rồi." "Ê, được, chồng làm cho em." Chiếc ô trên đầu che cho tôi thật vững vàng. Tôi dựa vào vai Cố Thanh, những hạt mưa trong suốt lăn dọc theo mép ô, nhỏ xuống chiếc áo len đen của hắn, còn hắn thì chỉ chăm chú nhìn tôi, hoàn toàn không nhận ra gì khác. Tôi bật cười khẽ. Mẹ nói đúng, con người phải biết nhìn về phía trước. Biết đâu, đi mãi rồi, sẽ thấy mình bước sang một chương mới. Phiên ngoại 1, gia đình Cố Thanh. Đêm giao thừa ở thị trấn nhỏ náo nhiệt đến lạ, tiếng pháo không ngớt khiến không khí năm mới được đẩy lên đến cực điểm. Gia đình Cố Thanh đang quây quần bên mâm cơm tất niên, bất ngờ bên dưới vang lên tiếng ồn ào. Ban đầu Cố Thanh cũng không để ý, chẳng bao lâu sau, lại có người gõ cửa nhà hắn. Chỗ họ ở thuộc khu nhà khá cao cấp, bình thường không có người lạ vào được. Cố Thanh mở cửa, thấy một người đàn ông có 7 phần giống mình đang đứng ngoài cửa. Cố Thanh sững người rồi mừng rỡ, "Anh hai, sao anh lại tới đây?" Người đàn ông hừ một tiếng, cuối cùng cũng không kìm được, giang tay ôm chầm lấy em trai, thằng nhóc vô lương tâm. Hai anh em xúc động ôm nhau, khiến Trần Tuế đang ngồi trên sofa giật nảy mình. Đây là họ hàng bên nhà Cố Thanh. Còn đang thắc mắc, bên ngoài bỗng truyền đến tiếng gậy trống. Một lúc sau,
Một ông lão tóc bạc nhưng ánh mắt tinh anh được một người phụ nữ đỡ chậm rãi đi đến. Cố Thanh thu lại nụ cười, đối mặt với ông cụ, ai cũng không chịu nhường ai. Lúc này, mẹ Trần Tuế trong bếp gọi một tiếng, "Con ơi, ra giúp mẹ bưng canh." "Dạ." Cố Thanh theo phản xạ đáp lại, vừa dứt lời đã thấy hai ông bà lão trừng lớn mắt. Hắn vừa định đi, thì ông cụ lạnh giọng, "Nhà mình không về, cha mẹ không nhận, lại đi hiếu thảo với người khác." Lời vừa dứt, không khí lập tức trở nên gượng gạo. Cố Thanh có chút tức giận, năm đó chính là do ông cụ cố chấp bắt hắn làm việc hắn không thích, hắn mới bỏ nhà đi khởi nghiệp để chứng minh bản thân, giờ lại đến can thiệp vào cuộc sống hắn. Cố Thanh vừa định phát cáu, thì một giọng trẻ con vang lên. "A Bụp, A Bụp." Mọi người đồng loạt quay sang, thấy một trái kiwi nhỏ đang ngồi giữa phòng khách, ngậm con gấu bông chảy nước miếng. Trên đầu còn kẹp cái nơ bướm hồng, nhìn cực kỳ đáng yêu. Ông cụ tay run rẩy, đây là." Cố Thanh vểnh cằm, "Con gái tôi đấy, đáng yêu chưa?" Ba đời nhà họ Cố toàn sinh con trai, nhà anh cả cũng hai đứa con trai, chú bác thì càng toàn con trai. Vì vậy khi ông bà Cố thấy một bé gái xinh xắn như vậy, mắt liền sáng rỡ, hoàn toàn quên mất mục đích ban đầu. Vậy đây là cháu gái tôi." Cố Thanh vốn định đáp lại mấy câu gay gắt, nhưng bị Trần Tuế kéo tay nhắc nhở. "Ba, đây là con gái của con và Cố Thanh, tên là Đào Đào, 8 tháng tuổi rồi." Cố Khôn Sơn không lên tiếng, ông vẫn không hài lòng chuyện con trai tự ý kết hôn, lại lấy một cô gái không có bối cảnh. Nhưng Đào Đào vươn tay về phía ông, khiến ông lập tức quên hết. Ông thậm chí không cần chống gậy, lảo đảo bước tới, cẩn thận cúi người nhìn nhóc con đang ngồi trên đệm. Đào Đào không hề sợ người lạ, bò tới 2 bước rồi ngồi xuống, nhoẻn miệng cười với ông, miệng vẫn líu díu a bụp a bụp. Nụ cười ấy khiến trái tim của người đàn ông từng nắm trong tay tài sản hàng chục tỷ mềm nhũn, chỉ muốn dành tất cả những điều tốt đẹp nhất cho cô nhóc này. Bị Đào Đào phá tan không khí căng thẳng, Cố Thanh cũng không tiện giận dỗi tiếp, đành mời mọi người vào nhà ăn bữa tất niên miễn cưỡng xem như hòa khí. Lúc ăn cơm, Cố Khôn Sơn nhìn đứa con trai út đã đen đi nhiều, đang kiên nhẫn đút cháo cho con gái, Trần Tuế thì thỉnh thoảng gắp đồ ăn cho hắn. Hai vợ chồng nhìn nhau cười, quanh họ phủ một tầng dịu dàng ấm áp. Mẹ Trần Tuế thì như không có gì lạ, ăn cơm tự nhiên. Đợi Đào Đào ăn no, Trần Tuế dẫn mẹ vào phòng tắm cho bé đi tắm và du ngủ. Còn lại nhà họ Cố cũng không còn căng thẳng gì nữa. Rất lâu sau, vẫn là Cố Khôn Sơn mở lời trước, sau Tết, đưa Trần Tuế và Đào Đào về nhà một chuyến, giọng điệu vẫn là mệnh lệnh như xưa. Cố Thanh theo bản năng muốn phản bác, nhưng bị anh trai vỗ một cái. Cố Thành dịu giọng, "Ba à, ba mới phẫu thuật tim xong, chi bằng ở đây nghỉ ngơi thêm vài hôm. Đào Đào còn nhỏ, ngồi máy bay không tiện, cả nhà mình cứ ở đây chơi mấy ngày, coi như du lịch." Lời hòa giải của Cố Thành khiến ông cụ hừ một tiếng, nhưng rốt cuộc cũng không phản đối. Sau khi tiễn ông Cố về khách sạn, Cố Thành kể cho em trai nghe những chuyện xảy ra sau khi hắn rời đi. Mâu thuẫn cha con, anh đương nhiên biết rõ, nhưng nhiều chuyện thật sự không thể phân rạch đúng sai. Cuối cùng, Cố Thành vỗ vai em, "Giờ em cũng làm cha rồi, có lẽ sẽ hiểu nhiều hơn so với trước. Anh chỉ nói đến vậy thôi, còn lại tự em nghĩ tiếp." Sau khi Cố Thành rời đi, Trần Tuế và mẹ dọn dẹp nhà cửa xong đợi mãi không thấy Cố Thành trở về. Trần Tuế bảo mẹ ở lại trông con, còn mình xuống dưới tìm. Từ xa, cô thấy Cố Thành đang hút thuốc. Từ lúc cô mang thai, Cố Thành đã bỏ thuốc, giờ lại đột nhiên hút, chắc chắn là có tâm sự. Anh không nói, cô cũng không hỏi, chỉ yên lặng đứng bên anh một lúc. Lúc quay lên nhà, cô nói với anh, "Đợi trời đẹp, đưa em và Đào Đào về thăm nhà anh đi, em muốn xem nơi anh lớn lên." Một câu ấy khiến mắt Cố Thành đỏ hoe. Hắn khàn giọng ôm chặt lấy vợ, hai người dựa sát nhau bước lên cầu thang. Phiên ngoại 2, câu chuyện của Kỳ Cảnh Xuyên. Sau khi chia tay Trần Tuế, hắn cũng từng sống rất thoải mái một thời gian. Thực tập sinh cùng công ty vừa ngoan ngoãn vừa đáng yêu, lúc ôm hắn làm nũng thì eo uốn lượn như rắn nước, khiến Kỳ Cảnh Xuyên mê mẩn. Hắn không chờ nổi mà đưa cô ta về căn nhà mà hắn và Trần Tuế từng vun vén. Trong nhà vẫn còn rất nhiều dấu vết của Trần Tuế, lặng lẽ nằm đó. Thực tập sinh dọn vào không bao lâu, mọi thứ đều bị che lấp. Bồn rửa bát đầy bát đũa chưa rửa, sàn nhà chất đống hộp đồ ăn, ghế sofa, bàn trà, kệ tủ, đâu đâu cũng là quần áo và đồ trang điểm. Kỳ Cảnh Xuyên nhìn mà thấy nhức đầu. Hắn bảo cô thu dọn một chút, miệng thì đồng ý, nhưng tay chẳng động đậy. Cuối cùng, một đêm nọ, hắn lên cơn sốt, còn cô thì ngủ say sưa. Hắn tự gắng sức dậy rót nước, trong bóng tối vô tình dẫm lên một chiếc dụng cụ làm móng, máu trào ra tức thì. Khoảnh khắc đó, hắn cảm thấy vô cùng mỏi mệt. Hắn chia tay cô thực tập sinh. Mẹ hắn nghe tin, lạnh nhạt nói hắn mắt kém, chỉ thích mấy đứa con gái nhà nghèo. Trong lời nói còn kéo cả Trần Tuế ra mắng. Kỳ Cảnh Xuyên không nói gì. Sau đó, theo ý mẹ, đi xem mắt con gái một đối tác làm ăn. Cô gái nhà ấy điều kiện còn tốt hơn cả nhà hắn, lại xinh đẹp. Hai bên đều hài lòng, và một người phụ nữ mới lại bước vào căn nhà kia. Rút kinh nghiệm lần trước, lần này Kỳ Cảnh Xuyên thuê người giúp việc dọn dẹp mọi thứ sạch sẽ. Bạn gái mới ít đồ, ít nói, cả ngày cắm đầu vào điện thoại làm việc. Một lần, Kỳ Cảnh Xuyên rảnh rỗi liếc qua, thấy cô ta đang tán tỉnh người khác. Hắn tức giận, cố nhịn hỏi chuyện gì. Ai ngờ cô ta chẳng coi ra gì, cuộc hôn nhân của chúng ta chỉ là giao dịch lợi ích, sau này mỗi người một đường. Lúc ấy hắn mới hiểu,
Cái gọi là sống tốt lành, vốn chỉ là một chiều từ phía gia đình hắn. Sau này, hắn không kìm được mà đi tìm Trần Tuế, nhưng cô đã có người bên cạnh, cũng chẳng buồn nhìn hắn. Kỳ Cảnh Xuyên thất thểu trở về nhà, mở cửa, căn nhà trống trơn đến lạnh lẽo. Hắn co mình trên sofa ngủ thiếp đi. Trong mơ, hắn mở cửa trở về nhà, Trần Tuế mặc đồ ở nhà chạy ra ôm hắn hôn một cái đầy yêu thương. Sau đó mang ra một bát canh, như khoe báu vật, hầm 5 tiếng đấy, nhất định ngon lắm. Bàn ăn thơm phức mùi canh gà, ghế sofa phủ chiếc vỏ bọc hoạt hình do cô đan từng mũi, tivi bật chương trình hài vang tiếng cười. Giống như một mái nhà ấm áp, chan chứa tình yêu. Tỉnh dậy, hắn thấy người giúp việc đang đắp chăn cho hắn, ái ngại nói, cô chủ mấy hôm nay không về. Hắn xua tay đuổi đi. Giờ hắn mới biết, bản thân đã đánh mất điều gì. Chỉ là, mãi mãi không thể tìm lại được nữa. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.